Paraguay, tên chính thức là Cộng hòa Paraguay, là quốc gia lục địa nằm ở trung tâm Nam Mỹ, có biên giới với Argentina, Brazil và Bolivia. Paraguay có cảnh quan thiên nhiên đa dạng từ vùng thảo nguyên rộng lớn tới các đầm lầy và đồng bằng dọc sông Paraguay. Quốc kỳ Paraguay là một lá cờ chữ nhật với ba dải ngang màu đỏ, trắng và xanh. Ở giữa dải trắng mặt trước là quốc huy Paraguay, mặt sau là con dấu của kho bạc. Màu sắc của lá cờ được cho là lấy cảm hứng từ lá cờ của Pháp để thể hiện sự độc lập và tự do, còn quốc huy tượng trưng cho sự độc lập của Paraguay. Quốc huy của Paraguay là một ngôi sao 5 cánh màu vàng được bao quanh bởi một vòng hoa từ lá cọ và lá ô liu, trên đầu có dòng chữ Cộng hòa Paraguay trong tiếng Tây Ban Nha. Biểu tượng ở mặt sau là con dấu của kho bạc, có hình một con sư tử màu vàng ngồi bên dưới chiếc mũ màu đỏ được treo trên đỉnh cột, tượng trưng cho lòng dũng cảm, cùng dòng chữ hòa bình và công lý. thank you